Đây là món cà tím chiên nước mắm. Món này ăn cùng với cơm. Hôm nay mình sẽ nấu món cà tím này nha. Món này làm rất đơn giản, ăn ngon. Ở đây mình có 1,3 kg cà tím, 3 cọng hành lá, loại lớn hoặc là nhiều cọng nhỏ, ớt, tỏi. Gia vị nêm sẽ có đường, nước mắm loại ngon. Mình lấy 1 thau nước, sau đó cho 1 muỗng canh muối, hoặc là 2 muỗng canh cũng được. Giấm 5%, hạt chanh cũng được, cho 2 hoặc là 3 muỗng canh. Để cho chua thì cho cà tím bào, bỏ cái vỏ nó sẽ không có bị thâm. Cà tím rửa sạch sẽ, sau đó bào vỏ. Hoặc nếu mà thích ăn vỏ thì có thể để luôn cũng được, cái này tùy thích. Hoặc mình có thể bào một đường rồi bỏ một đường. Cho vào trong đây. Tiếp tục mình bào 4 trái cho hết. Để xuống về để cho nó ngập cái trái cà thì không có bị thâm. Cắt từng khúc tùy thích. Thường là mình cắt khoảng 5 cm. Rồi chẻ đôi hoặc là chẻ ba. Tùy theo trái cà của mình nó dày hay mỏng. Thường là với cái cà dày như vậy thì mình chẻ khoảng như vậy nè, tầm 3 ra. Tức là khoảng một đốt ngón tay, dài 5 cm. Sau đó nhớ ngâm ngập để cho nó không bị đen. Đừng cắt mỏng quá cũng như đừng cắt dày nó lâu chín. Còn mỏng quá chút nữa nó xẹp xuống. Sau đó để cái rổ lên, rồi cái đặt một cái gì đó nặng nặng đó đè xuống cho nó chìm ở trong nước. Hành lá cắt nhỏ. Và khi cắt hành nhớ đừng cắt nhỏ quá, bởi vì cắt nhỏ quá chút nữa mình làm mỡ hành đó, nó teo lại. Mình được gần 1 chén hành. Tỏi ớt băm nhỏ để chút xíu nữa làm nước mắm. Hôm nay mình không có cái ớt cay, mình cho cái ớt không cay. Tỏi nhớ bằm thật nhuyễn luôn, bởi vì chút nữa mình ăn cái tỏi này sống. Hoặc nếu như mà anh chị em và các bạn không ăn được tỏi sống thì có thể làm cho nó chín. 1 muỗng canh vuông đường, 1 muỗng canh đường 15g, 2 muỗng canh nước mắm, mỗi muỗng 12ml. Tùy theo loại nước mắm. Đây là nước mắm ba con cua. 2 ngón tay chùm lại cho mình chút xíu bột ngọt. 1 muỗng canh nước 12ml. Sau đó cho toàn bộ tỏi ớt. Rồi nếm lại và gia giảm. Bởi vì là mỗi loại nước mắm nó sẽ có độ mặn khác nhau. Thích chanh thì có thể cho chanh, nhưng mà trong món này mình không có thích cho chanh. Cà sau khi rửa xong, mình để ráo nước. Cho khoảng 2 muỗng canh dầu ăn vô chảo. Sau đó chờ dầu nóng, mình áp. Cái này gọi là áp chảo. Giống như là nướng rồi đó. Hoặc anh chị em và các bạn cũng có thể nướng trong nồi không dầu, hoặc là nướng trong lò nướng cũng được. Áp cho đến khi nào nó nâu vàng một mặt rồi á thì mình lật lại. Và tùy theo mình thích nâu cỡ nào thì mình sẽ để nha. Khi nó rám như vậy rồi mình xăm đũa thấy mềm và cà trong và chín, vớt ra cái rây để cho thấm dầu, để cho ráo dầu. Sau đó cho 1 muỗng canh dầu ăn. Chờ dầu nóng, tắt lửa, cho hành. Đảo nhanh qua mình được mỡ hành.
cho toàn bộ nước mắm. Sau đó cho mỡ hành lên và cả nước mắm này luôn nữa. Và mình đã có được cà tím chiên mỡ hành hay là cà tím chiên nước mắm. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn thêm món ngon cho gia đình. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới.